đấy mẹ anh cắm giấy tờ cho ông này đấy. Thế anh vào nhà đi. Đây có phải chỗ cắm được rồi. Bây giờ cũng thỏa thuận xong rồi thì tôi đi về trước nhé. Tôi đi về. Cảm ơn anh nhá. Tôi khóa cửa đúng vậy rồi. Thế rồi xuống dưới nhà tôi luôn nhỉ? Đúng rồi, dưới nhà lưới luôn. Có chặn đang chờ anh đấy. Ông này đấy mẹ anh cắm giấy tờ cho ông này đấy. Thế anh vào nhà đi. Có khóa rồi. Vâng. Em ngồi. Thế mẹ cháu cắm sổ đỏ cho chú là bao nhiêu rồi? Cắm lâu rồi, 1 năm rồi đấy, hơn năm rồi đấy. Vâng. Thế mẹ cháu có cắm nhiều không? Có 50 triệu luôn mà. 50 triệu á? Giờ lái mẹ để lái con rồi. Có sổ sách ở đây rồi mà. Vâng. Thế cháu nói xem giấy tờ rồi tí xem như nào. Đây. Đây. Vâng. Đây, có phải chỗ cắm được rồi. Thế bây giờ là 50 triệu bây giờ tổng là bao nhiêu tiền rồi? Giờ tổng cả lái cả gốc là hơn 80 triệu đấy. Hơn 80 triệu rồi á? Thì các cháu cứ nhân lên. Hơn năm rồi. Bây giờ thì cháu thì cũng không biết đâu, bây giờ mẹ cháu làm thì mẹ cháu chịu thôi, giờ cháu không ở với mẹ nữa rồi thì cháu cũng không liên quan đâu. Về số tiền nhiều thế này thì cháu không có tiền để giả đâu. Nếu không có thì chú phải thu tài sản chứ, thu đất chứ. Cái giấy tờ chú mua mà vay rồi, nếu mà hết hạn rồi chú phải lấy đất thôi, lấy đất lấy nhà thôi. Không chú múc đi chú làm lại mặt bằng đấy, không chú còn bán đất đi cho người khác chứ. Đấy, anh xem em có còn đủ khả năng để trả nợ cho anh này không? Bây giờ tiền thì tôi thì không có rồi. Tôi giờ nó đã lên trên cây sống, bây giờ cũng không liên quan gì đến căn nhà này rồi. Thế bây giờ hai bên xem có hướng giải quyết như nào. Thế chú xem cái nhà với số đất này có đủ để trả nợ không? Đấy, bây giờ chú nói này nhá, cái bàn này nó không đáng bao nhiêu tiền rồi, còn mỗi cái tủ lạnh với mấy cái cột tủ gỗ này thôi. Đấy, thì nếu mà tính sơ sơ ấy, cả đất ấy, thì rơi vào khoảng 70 triệu. Đấy, là bây giờ tính là vào hơn 80 triệu rồi. Thì bây giờ chú tính với cháu như này, nếu mà làm giấy tờ ấy thì trừ nợ đi 70 mấy triệu đi, thì còn là cháu phải nợ chú 10 triệu. Khất nợ trong 1 đến 2 tháng cháu phải trả cho chú. Thế thôi, cái đấy là chú không tính lãi nữa.
Bây giờ thì nhà cửa đã chú đã lấy hết các kiểu rồi thì bây giờ của cháu còn nợ lại nữa, bây giờ cháu lấy đâu ra tiền mà trả. Bây giờ mẹ cháu đã cầm như thế con 50 triệu bây giờ lên đến hàng 80 mấy triệu rồi, tiền này gần gấp đôi rồi. Bây giờ mẹ cháu lại đi tù nữa, giờ không ở đây nữa, bây giờ không giải quyết thế nào. Bây giờ lấy đâu ra tiền để trả chú xem xét thế nào. Đấy bây giờ này giấy tờ có ở đấy rồi, đấy giấy trắng một đây là mực đây là đấy rồi, đấy bút sa cả chết. Thì bây giờ ấy mẹ là mẹ của cháu ký giao sổ đỏ chú đàng hoàng đấy, tiền đâu như nào cũng lúc đấy đếm tiền cho đấy. Vâng. Thì bây giờ hơn năm rồi, lãi không thấy trả, gốc cũng không thấy nói năng gì. Bây giờ chú cũng hẹn mấy lần xuống rồi đấy không xuống được. Thế bây giờ chú xuống thì chú bắt buộc chú phải làm như thế thôi. Vâng. Tiền chú nó cũng để chứ không phải để một chỗ được đâu. Nên là mẹ cháu thì cũng không ở đây rồi, đi tù các kiểu giờ không có. Cháu thì cũng không nhà thì vì mẹ của cháu cũng vào đây nữa đâu, không ở đây nữa đâu. Đã qua là thấy cán bộ lên gọi bảo xuống giải quyết ở cái nhà này. Xem bây giờ chú xem thế nào thì nếu lấy cái nhà này với đất này nữa thì như thôi lấy luôn hết nợ luôn cũng được. Cháu thì Nếu thế không được đâu. Như này thì 85 triệu thì chú trừ đi vào 75 triệu còn 10 triệu kiểu gì kiểu. Cái số tài sản này không đủ 85 triệu đâu. Đấy giờ này làm lại giấy tờ này cho cháu nợ 10 triệu. cháu không liên quan, giờ ở nhà cháu ở đây đến đâu, mẹ thì không ở đây rồi. Thì mai mốt mẹ cũng phải về thôi. Không có không được đâu. Em cán bộ xem như nào giờ Cái này thì đã viết giấy ký kết với nhau rồi thì tôi cũng không giúp gì được cho anh được. Cái này cứ theo giấy tờ mà làm thôi. Anh là người thừa kế của mẹ anh thì anh phải có trách nhiệm trả nợ cho bà thôi. Bây giờ thì anh chắc phải là viết giấy nợ với ông anh này. Không lấy lãi nữa thì trả dần cho ông. Giấy tờ thì không biết làm thế nào. Cứ theo giấy tờ mà làm thôi. giờ thì căn nhà này được có cả đất nữa 75 triệu nên còn 10 triệu nữa. Đúng rồi còn nợ 10 triệu nữa. Đấy thương lượng cho đấy, nếu không có tính lãi tiếp ấy. Đấy là làm đồng tiền cơ mà có phải làm mấy đâu. Thế thì Vay mượn phải ra vay mượn nó đứng đắn một tí. thế thì bây giờ còn 10 triệu nữa thì cháu nợ xong là không tính lãi nữa đúng không? Đúng rồi, như thế thôi, chỉ một trong 2 tháng là phải trả hết gốc đấy, trả hết cho chú đấy. Không có không được đâu. Vâng. Thế thì Ngoài 2 tháng trở lên là lại tính lãi tiếp. thế thì cán bộ xem lấy cái giấy tờ làm để em. Giấy tờ vay mượn là của đồng chí này chứ chúng tôi không cấp giấy tờ vay mượn được. Đấy, giấy ở đây. Đây giấy tờ của chú có sẵn đây này. Thì bây giờ cháu ký vào để cho cán bộ ký vào nữa là được. Còn mỗi người cầm một tờ. Mà cái mai sau này nó mất một tờ đấy khó. Cháu đọc xem đi. Vâng. Đó, cán bộ xem. Đấy, đây là do thỏa thuận của hai bên thôi nhé. Tôi chỉ là người chứng kiến thôi. Vâng. Còn công việc vay mượn này thì tôi không thể can thiệp vào được. Đấy, giao cho các anh đã thuê như nào thì làm. Cái này tôi mỗi người tự cầm một bản thôi. Thì sau này đỡ phải trách móc vào nhau với người khác.
Thế nhà đất các kiểu ở đây là chú lúc nào thu luôn đấy, đấy luôn đấy. Đi chú thu từ hôm nay thì đi rồi. Thì giấy tờ làm xong rồi. Thì đất đai bây giờ của chú rồi, nhà cửa bây giờ chú phá thì phá thôi, phải không? Em... Đấy bây giờ công việc như thế này thôi, chú cũng nói thế thôi. Thì bây giờ nếu các anh về để tôi khóa cửa thôi, tôi cũng về luôn đấy. Vâng. Đấy, bây giờ cũng thỏa thuận xong rồi thì tôi đi về trước nhé. Tôi về bên mình. Cảm ơn anh nhá. Tôi khóa cửa tôi cũng về đây. Giờ thế làm nào bây giờ? Nhà cửa mất hết rồi, giờ còn nợ 10 triệu nữa, ở đâu ra? Không biết mẹ là người nào nữa. Còn nợ 2 tháng nữa lấy được mua đâu 10 triệu. Không biết có nên nói với Hoa không? Giờ nợ hàng 10 triệu nữa. Lương của mình thì tháng tới mình đã được khoảng 5 triệu. Còn hứa với Hoa là còn mua dê nữa, nắm chuồng nữa. Rồi. Biết làm cái gì trước đi. Thôi, nợ mẹ mẹ thôi, chịu thôi. Bây giờ quán nhà cửa thì mất hết rồi, đất đai cũng không có rồi, nên mẹ chịu. Mình quan tâm, nói bao nhiêu lần đi vay hàng 50 triệu, vay cái tiền đấy về làm cái gì không biết.
kệ. Làm nốt cái này. Đến đâu thì đến. Phát được cái chốt này trồng cỏ bạn rộng rạp thế. Phát nốt tí cỏ này. Cấy xong à? Em cấy xong rồi. Thôi nghỉ đi, tối rồi để mai làm tiếp. Ờ. Mai làm tiếp được mà. Cuối cùng đã cấy xong. Về đi, mai làm tiếp. Con gà kêu cục cục cho đói lắm rồi ấy. Tối rồi muốn vào chuồng. Vào chuồng.
Cấy xong rồi. Thế xong rồi. Này anh khác đào lỗ hay là làm gì khác ở đấy? Đấy, một mình làm đào cái cột mấy nữa làm nó dễ phát cái ở dưới kia nó đốt để trồng cỏ trồng kết gì đó. Làm sao ấy đau đầu à? Ốm à? Anh có chuyện gì à? Trưa ngày em đi làm thấy công an lên tìm xong rồi Công an đây làm gì? mẹ vay tiền đổi ngân hàng kia. Mẹ mình nhé. Lại vay tiền. Thế bây giờ giải quyết thế nào? Thế họ về cắm cả sổ đỏ cả nhà cho họ 50 triệu. 50 triệu rồi thì họ về đòi trả nhỉ. Thế bây giờ làm thế nào? Trả thế nào? Họ thu nhà thôi, thu nhà thu đất thôi. Giờ còn không đủ cái nhà đất còn không đủ này. Họ bắt họ số đấy họ chỉ tính là 7-5 triệu thôi, còn 10 triệu nữa mình phải nợ này. Để họ bắt ký nợ này. Trong 2 tháng phải trả 10 triệu. Hẳn 10 triệu 2 tháng. Mình làm hẳn mấy tháng, còn em đi bán rau làm việc còn không được 5 triệu. Bây giờ lấy 10 triệu ở đâu đấy? Mình còn phải nuôi dê, mua dê nữa. Bây giờ anh tính kiểu gì? Chả biết nữa, bây giờ nhà cửa thì mất hết rồi, không có cái gì rồi, đất đai nữa họ thu hết rồi. Anh kệ thôi, bây giờ mẹ cũng làm có chịu nữa, tiền có. Thế nếu mà đã nợ rồi thì thôi, mình trả nợ cho mẹ trước, xong là dê thì mua sau thôi. Đằng nào mình làm bây giờ tiền dê cũng mấy triệu, 2 triệu, 3 triệu thì tiền kia hàng 10 triệu lấy đâu ra. Bây giờ cũng không đủ trả cho họ. Làm thì làm, mua dê về nuôi, tiền lấy kệ. Nhà ở dưới kia họ đã thu, họ đã lấy hết rồi. Thế xong bảo nợ 50 triệu mà bây giờ sao lên hẳn 70 mấy triệu rồi, xong còn nợ 10 triệu nữa là sao? Thì mẹ vay 50 triệu hơn năm rồi, có trả đâu, có trả gốc trả lãi cho họ đâu. Bây giờ cả gốc cả lãi nó lên 85 triệu. Cái nhà với đất họ có tính cho 75 triệu thôi. Bây giờ bắt mình phải nợ 10 triệu, trả 10 triệu nữa đi. Rồi biết mẹ lấy tiền làm gì không biết nữa. Thảo nào mẹ cứ lên đòi tiền mình suốt. Hóa ra là mẹ lại nợ nhiều như thế, lại còn cắm cả đất cả sổ đỏ cho người ta nữa. Chịu không biết cả tính nào. Bây giờ tiền lãi với tiền gốc gần như nhau rồi. Tiền tiêu cái gì không biết, nhà không biết ở. Bây giờ những đồ nợ nết thì họ đòi mình thôi, đòi ai. Năm Nếu mà nợ nhiều quá thì mình tạm thời không làm chuồng dê, cũng không mua dê nữa. bây giờ tiền Rồi em cũng bây giờ cấy xong rồi, bây giờ em cũng đi hái rau, đi rừng tìm rau tìm măng bán để gom vào, để mấy đứa sợ họ về đòi thì mình lại không có cái gì trả cho người ta. thì bây giờ cũng đã kia rồi, mình làm móng làm miết, lấy cây về cho mình nuôi cũng được, kệ thằng nào cũng đã nợ như thế rồi, 10 triệu đi đâu ra bây giờ. Không trả nữa, mẹ em gì Mấy đứa họ về mình lại không có cái gì đấy chiếu cho họ vứt đi. kể đau đầu. Cái này cất đi xong mấy đứa không biết thế nào. Còn có cả chi phí của cán bộ các kiểu nữa, rồi
3 chiếc ký ở đây nhiều. Mất đi. tự dưng bây giờ nó hàng đống nó vào này. Em thấy đau đầu mẹ anh thật. Giờ nhà cửa không có rồi mấy đứa ấy, kể cả sau này ra tù về cũng chả có chỗ ở đâu, đi lang thang nữa, nên lại vào lên đây ở tiếp thì chắc cũng chịu luôn. Lúc đấy đi tù về thì đi chạy rồi thì chạy ở nhà mình tiếp. Bây giờ làm gì có nơi nào mà về nữa. Nhà cửa đã tan hoang hết rồi, không biết phải tính như nào nữa. Chán, bây giờ biết kiếm đâu ra tiền. Bây giờ tháng anh ấy 5 triệu 2 tháng, còn ghê nữa. Tháng này còn nghỉ nữa, còn không được 5 triệu 3 triệu, còn 3 triệu mấy. Ôi giời, thôi kệ đi. Nghĩ nhiều, nói nhiều cũng đau đầu, nói nhiều cũng chả giải quyết được cái gì. Đến đâu hay đến đấy thôi, em đi cho gà cho vịt ăn đấy. Nghĩ nhiều anh cũng đừng nghĩ nhiều, đau đầu. Cho gà cho vịt ăn đấy.